Hello các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh của mình. Ngày hôm nay ở video này mình sẽ làm một cái cực kỳ vui luôn nha các bạn. Ok, và ở video ngày hôm nay mình sẽ thử chế một cái xe lăn điều khiển từ xa nha các bạn. Đấy, các bạn không nghe nhầm đâu, sẽ là một chiếc xe lăn điều khiển từ xa. Thì mình nghĩ tới thôi là mình đã thấy vui rồi đó các bạn. Mình sẽ làm cho nó bốc đầu luôn. Đấy, một chiếc xe lăn có thể bốc đầu nha. Và để chế được cái xe lăn này thì ở đây mình sẽ có những cái linh kiện như thế này. Đấy, đầu tiên là một bộ TX, rồi một thanh niên mô hình có khớp nha các bạn. Đấy, để cho thanh niên này ngồi lên. Một hồi mình sẽ quấn băng gạc chuyền nước biển cho thanh niên này luôn. Một cục pin 2S, một con servo, một cái EFC chổi than 30A, một cái hộp số, hai cái bánh xe lớn, một bộ cầu trước nhỏ. Đó các bạn, mình sẽ chế từ những cái linh kiện này nha. Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu chế cái xe lăn này cho các bạn xem. Bước đầu tiên thì mình sẽ dùng cái tấm nhựa PVC này nè các bạn, nhựa ống nước á, với lại những cái bộ cầu bánh xe như thế này. Mình chế cái phần khung trước nha. Và đây các bạn, đấy, mình đã chế được cái phần khung gầm rồi. Rất là đơn giản luôn. Chúng ta cứ việc nối cái phần cầu trước với cầu sau lại, gắn servo vào là xong nha. Đấy, như vậy nè các bạn. Ổn. Ok, và ở bước tiếp theo mình sẽ dùng những cái tấm format như thế này. Mình làm cái phần body cho cái xe này nha. Đấy, làm cái ghế cho thanh niên hồi nãy ngồi nữa các bạn. Rồi cái bình nước biển treo lủng lẳng nữa. À quên, làm cái bánh để bóc đầu nữa các bạn. Bóc như thế này. Ok, bây giờ mình sẽ tiếp tục làm nha.
Đấy, đây các bạn, thì mình đã làm được như thế này rồi. Nhưng mà còn thiếu nha, mình sẽ làm thêm cái cây để treo cái bình nước biển á các bạn, rồi ống cái thứ chuyền xuống. Đó, làm cho nó nhìn hài hài luôn đó các bạn. Sẽ ốc như thế này. Ok, bây giờ mình sẽ làm cái bộ chuyền nước biển nha. Ok, và đây các bạn, đấy thì nhìn chung là mình đã làm xong cái xe lăn này rồi nè. Đó. Thì bước tiếp theo mình sẽ tô màu cho cái này nha, nhìn cho nó đẹp hơn. Đấy. Này là cái bình nước biển đó các bạn. Và đây các bạn, đấy, như vậy là sơn nó đã khô rồi nè. Ok, tiếp theo mình sẽ dùng cái miếng mút này, mình cắt mình làm cái đệm nha, lót lên trên đây để ngồi cho nó êm. Đây, như vậy là xong rồi nè các bạn. Đấy, xe lăn ERC. Đấy, bây giờ mình sẽ đặt cái thanh niên này lên đây thử nha. Đấy, tay gắn vô đây, gắn vô cái cần lái nè. Đấy, tay này cũng gắn cần lái luôn. Chân này thì bỏ xuống đây. Đấy, chuyền nước biển vô đây. Đấy, rất là vừa luôn, vừa y luôn các bạn. Để cho nó sinh động hơn thì mình sẽ dùng cái băng gạc này nè các bạn. Mình quấn cho thanh niên này nha, kiểu như mới bị xe tông đó các bạn. Đây các bạn, như vậy là nghĩ chắc là đủ rồi. Làm quá nó ôm về lắm. Bây giờ mình sẽ lắp lên cái xe nha. Đây. Đó. Đây các bạn. Ta-da! Đây. Đấy. Đó, xong rồi nè các bạn. Xe lăn ERC nha. Nhìn bựa thiệt chứ. Đây. Cái giò này bị thương thì gác lên đây. Chuyền nước biển nè. Đấy. Khá là bựa luôn. Tưởng tượng mà nó bốc đầu vậy nè các bạn. Ok, bây giờ mình sẽ lắp pin vào và mình thử cho các bạn xem sơ sơ nha. Đấy. Giờ là bật cái TX này lên. Đấy.
Đấy. Wow. Đây các bạn. Ok, bây giờ mình sẽ đem đi test cho các bạn xem, chạy tẹt ga luôn để coi cái xe này nó vui cỡ nào nha. Ok, đi thôi. Yeah, boy. Cứu tôi trời ơi, chết tôi trời ơi. Ok, thì như các bạn thấy thì cái xe lăn này của mình chế ra chạy rất là vui luôn các bạn. Đấy, bóc đầu rất là ok luôn nha, bóc chạy một đường dài luôn á. Rồi, thì bạn nào thích video này thì hãy để lại một like, một bình luận, đặc biệt là một đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nha. Bây giờ thì trời cũng nắng rồi, mình sẽ đem nó về nhà đây. Xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo. Bye bye.